Ngày 13 tháng 5 năm 2022 thêm 2.226 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 13 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết số ca mắc mới COVID-19 giảm mạnh, chỉ còn 2.227 ca. Thấp hơn gần 1.800 ca so với hôm qua, trong ngày không có F0 tử vong, Bắc Giang bổ sung 443 ca COVID-19. Tính từ 16 giờ ngày 12 tháng 5 đến 16 giờ ngày 13 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 2.227 ca nhiễm mới, trong đó 1 ca nhập cảnh và 2.226 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.723 ca so với ngày trước đó tại 53 tỉnh. Thành phố có 1.517 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 495, Nghệ An 123, Phú Thọ 120, Đắk Lắk 114, Quảng Ninh 96, Yên Bái 88, Tuyên Quang 82. Vĩnh Phúc 81, Thái Bình 70, Bắc Ninh 70, Quảng Bình 60, Bắc Cạn 52, Lào Cai 51, Thái Nguyên 51, Nam Định 51, Lâm Đồng 39, Sơn La 37, Thành phố Hồ Chí Minh 36, Hưng Yên 35. Đà Nẵng 34, Hải Dương 33, Lạng Sơn 29, Hà Nam 29, Bình Dương 28, Hải Phòng 25, Hòa Bình 24, Ninh Bình 23, Gia Lai 22, Hà Tĩnh 21, Hà Giang 21, Thanh Hóa 21, Bình Phước 21. Quảng Trị 15, Cao Bằng 14, Bắc Giang 13, Điện Biên 13, Bà Rịa Vũng Tàu 11, Quảng Ngãi 11, Lai Châu 11, Đắk Nông 10, Thừa Thiên Huế 9, Bến Tre 6, Tây Ninh 6, Bình Định 5. Khánh Hòa 5, Phú Yên 3, Vĩnh Long 3, Long An 2, Đồng Tháp 2, Cà Mau 2, Bình Thuận 1, Kiên Giang 1, Bạc Liêu 1. Sở Y tế Bắc Giang đăng ký bổ sung 443 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk trừ 1.137, Bắc Ninh trừ 276, Nghệ An trừ 45. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Sơn La cộng 20, Nam Định cộng 19, Lạng Sơn cộng 8. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 2.796 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.693.141 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.050 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.685.388 ca, trong đó có 9.341.212 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.594.151, Thành phố Hồ Chí Minh 608.884, Nghệ An 483.314, Bắc Giang 386.430, Bình Dương 383.623. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.065 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.344.029 ca, thở oxy qua mặt nạ 263 ca, thở oxy dòng cao SFNC 40 ca, thở máy không xâm lấn 9 ca, thở máy xâm lấn 19 ca ECMO, 2 ca từ 17 giờ 30 ngày 12 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 13 tháng 5 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 1 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.063 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 12 tháng 5 có 186.319 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 216.512.573 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 196.922.020 liều, mũi 1 là 71.465.476 liều, mũi 2 là 68.673.920 liều, mũi 3 là 1.505.969 liều, mũi bổ sung là 15.252.626 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 40.004.064 liều, mũi nhắc lại lần 2 mũi 4 là 19.965 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.398.550 liều, mũi 1 là 8.916.803 liều, mũi 2 là 8.481.747 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 2.192.003 liều, mũi 1.